sống được. Thế là quyết phải cười cười sớm em ơi, không thể để lâu lỡ mai nó dính bầu. Hay là mình cưới nhau đi. Hay là mình cưới nhau đi. Anh xin khi đi qua một năm mai ơi, cho anh sẽ tình lòng trọn kiếp bên em. Hay là mình cưới nhau đi. Hay là mình cưới nhau đi. Em nói rồi làm gì mà để đó em ơi. Hay là mình cưới nhau đi. Bạn chú Bảy đang ngồi chơi ở bàn bên, Tân Lan ai họ để mời bia ở bàn trên. Hay mình cưới nhau đi em, cưới nhau đi em. Hay mình cưới ngay trong đêm, cưới luôn nha em. Để ta nói cho tụi mày nghe, tụi nó dính bầu tụi nó mới cưới. Đâu có dễ mà ăn đám cưới của cặp tình nhân ở tuổi đôi mươi. Ông thầy bói ông cũng đã nói thằng này tuổi thân con kia tuổi tí. Qua sang năm nó làm tiền tỷ, trong tay nó cầm nhiều đô la Mỹ. Nhân hồng ban mai chiếu sáng hết con đường. Hôm nay là ngày tốt, anh với em cùng lên phường. Nhấc cái tay ký cái tên coi như là chung giường. Nhất bé thiên vị, nhị bé cao đường. Phù thầy già phâu, qua sang năm ba má có cháu. Dính cũng phải cưới. Sớm của anh là sớm dân chơi, còn sớm của em là sớm biển khơi. Nên vì thế đừng lo em ơi, anh chịu trách nhiệm trên mọi cuộc chơi. Tiền chiều cao anh hơi có hạn, nếu em chịu là em có vàng. Giờ ngày mai bình minh ló dạng, anh đốt vàng mà anh thịnh luôn nàng. Em ơi em có bằng lòng đừng dẫn anh nữa, anh thấy lòng vòng. Vì ngồi kia như mưa đang hóng em mà lãng quạng coi chừng ấy chồng. Đậm đà chân chất tình yêu mùi mắm nhỉ. Phan Thiết biên rộng hôm nay sẽ có hỷ. Đợi anh hỏi em lại lòng của em muốn theo anh hay là bên tôi. Nhưng mà thôi em đừng nói nữa, hai đứa tụi anh cũng là một đôi. Mình cưới nhau đi. Hay là mình cưới nhau đi. Thanh xuân kia đi qua gọi lắm ai ơi, cho anh xin tình lòng trọn kiếp bên em. Hay là mình cưới nhau đi. Hay là mình cưới nhau đi. Em nói rồi làm gì mà để đó em ơi. Hay là mình cưới nhau đi. Em ơi anh có nhớ không, em đừng ham chơi nữa. Quay về bên anh bao tháng bao năm, bao chờ bao đời bao đánh số lo cho tương lai cu còn chúng mình. Em mà ca chân chán với son cô ngày lên đầu. Em mà ca chân chán với son cô ngày lên đầu. Đón bình minh mùa xuân tại nơi gọi là Japan. Ngắm hoàng hôn mùa đông tại nơi gọi là London. Đắm chìm trong tình yêu tại nơi gọi là Paris. Đi cùng anh đừng rời xa anh. Người yêu ơi, hãy cho anh bên em, anh sẽ chở che trong vòng tay của anh. Lễ ăn hỏi theo phần gọi của lễ đính hôn, mà ngày này thì đoàn đại biểu gia đình họ
kính mời tới lời phát biểu. Kính thưa các cô, các ông, các bà, cô chú, chú bác và kính thưa các em quan viên, hai gia đình, hai họ. Hôm nay ngày này rất tốt, có được sự tìm hiểu của 26 và được sự nhất trí của hai gia đình và chính quyền của địa phương. Hôm nay gia đình chúng tôi được sự ủy quyền của gia đình, tôi là chú ruột của cháu Vi, được sự quyền của gia đình dân đoàn sang bên gia đình và bạn gái, xin có một chút xin lễ người đứng gia đình của bạn gái và xin bia bàn trên, hay mình cưới nhau đi em, cưới nhau đi em, hay mình cưới ngay trong đêm, cưới luôn nha em. Giờ ta nói cho tụi mày nghe, tụi nó dính bầu, tụi nó mới cưới, đâu có dễ mà ăn đám cưới của cặp tình nhân ở tuổi đôi mươi. Ông thầy bói ông cũng đã nói thằng này tuổi thân con kia tuổi tý, qua sang năm nó làm tiền tỷ, trong tay nó cầm nhiều đô la Mỹ. Nắng hồng ban mai chiếu sáng hết con đường, hôm nay là ngày tốt, anh với em cùng lên phường. Nhấc cái tay ký cái tên coi như là chung giường, nhất bá thiên địa, nhị bá cao đường. Qua sang năm ba má có cháu nghe, yêu là phải cưới mà lại dính cũng phải cưới. Sớm của anh là sớm dân chơi, còn sớm của em là sớm biển khơi, nên vì thế đừng lo em ơi, anh chịu trách nhiệm trên mọi cuộc chơi. Tuy chiều cao anh hơi có hạn, nhưng em chịu là em có vàng. Giờ ngày mai bình minh ló dạng, anh đốt vàng mà ăn thịnh luôn nàng. Em ơi em có bằng lòng đừng dẫn anh nữa, anh thấy lòng vòng vì ngồi kia như mưa đang ngóng em mà lãng quạng coi chừng ấy chồng. Đậm đà chân chất tình yêu mùi mắm nhỉ, Phan Thiết biên rộng hôm nay sẽ có hỉ. Đợi anh hỏi em lại lòng của em muốn theo anh hay là bên tôi, nhưng mà thôi em đừng nói nữa, hai đứa tụi anh cũng là một đôi. Hay là mày là mình vì cưới nhau đi, hay là mày là mình vì cưới nhau đi. Thanh xuân kia đi qua vội lắm ai ơi, cho anh xin tình nồng trọn kiếp bên em. Hay là mình là mình vì cưới nhau đi, hay là mình là mình vì cưới nhau đi. Em nói rồi làm gì mà để đó em ơi, hay là mình là mình vì cưới nhau đi. Em ơi anh có nhớ không, em đừng ham chơi nữa, quay về bên anh bao tháng bao năm bao chờ bao
đánh số lo cho tương lai của con chúng mình. Em mà ca chân chân chán với son cô ngày lên đầu. Em mà ca chân chán với son cô ngày lên đầu. Đón bình minh mùa xuân tại nơi gọi là Japan, ngắm hoàng hôn mùa đông tại nơi gọi là London, đắm chìm trong tình yêu tại nơi gọi là Paris. Đi cùng anh đừng rời xa anh, người yêu ơi, hãy cho anh bên em, anh sẽ chở che trong vòng tay của anh. Dần anh sẽ phóng xe đi thật nhanh, mua tặng em một nhành hoa xinh. Yeah, yeah. Người yêu ơi, hãy cho anh bên em, anh sẽ chờ che trong vòng tay của anh. Người yêu ơi, hãy cho anh yêu em, anh sẽ thủy chung với tình yêu ngã say.
bia bàn trên hay mình cưới nhau đi em, cưới nhau đi em, hay mình cưới ngay trong đêm, cưới luôn nha em. Giờ tao nói cho tụi mày nghe, tụi nó dính bầu tụi nó mới cưới, đâu có dễ mà ăn đám cưới của cặp tình nhân ở tuổi đôi mươi. Ông thầy bói ông cũng đã nói thằng này tuổi thân con kia tuổi tý, qua sang năm nó làm tiền tỷ trong tay nó cầm nhiều đô la Mỹ. Nắng hồng ban mai chiếu sáng hết con đường, hôm nay là ngày tốt anh với em cùng lên phường. Nhấc cái tay ký cái tên coi như là chung giường, nhất bé thiên địa nhị bé cao đường. Qua sang năm ba má có cháu nghe, yeah. Yêu là phải cưới mà lại dính cũng phải cưới. Sớm của anh là sớm dân chơi, còn sớm của em là sớm biển khơi. Nên vì thế đừng lo em ơi, anh chịu trách nhiệm trên mọi cuộc chơi. Tuy chiều cao anh hơi có hạn, nhưng em chịu là em có vàng. Giờ ngày mai bình minh ló dạng, anh đốt vàng mà ăn thịnh luôn nàng. Em ơi em có bằng lòng đừng dẫn anh nữa, anh thấy lòng vòng. Vì ngồi kia như mưa đang ngóng em mà lãng quạng coi chừng ấy chồng. Đậm đà chân chất tình yêu mùi mắm nhí, Phan Thiết biên rộng hôm nay sẽ có hí. Đợi anh hỏi em lại lòng của em muốn theo anh hay là bên tôi. Nhưng mà thôi em đừng nói nữa, hai đứa tụi anh cũng là một đôi. Hay là mày là mình, mình cưới nhau đi. Hay là mày là mình, mình cưới nhau đi. Thanh xuân kia đi qua vội lắm ai ơi, cho anh xin tình nồng trọn kiếp bên em. Hay là mày là mình, mình cưới nhau đi. Hay là mày là mình, mình cưới nhau đi. Em nói rồi làm gì mà để đó em ơi. Hay là mày là mình, mình cưới nhau đi. Em ơi anh có nhớ không, em đừng ham chơi nữa. Quay về bên anh bao tháng bao năm bao chờ bao đời bao đánh số lo cho tương lai cu còn chúng mình em mà ca chân chân chán với son cô ngày lên đầu em mà ca chân chán với son cô ngày lên đầu. Để hưởng đến các ông bà và các
thắp hương ra tiên cho các cháu lắp thắp hương ra tiên và để xin phép các cụ các ông bà cho đoàn nhà trai chúng tôi được đón con dâu làm cháu dâu gia đình và chúng tôi. Vâng, thay mặt gia đình tôi xin được chân thành cảm ơn. Thêm một chút lắng nghe tim của anh này, nắm đôi tay của anh này, hãy theo anh đi khắp thế gian. Đón bình minh mùa xuân tại nơi gọi là Japan, ngắm hoàng hôn mùa đông tại nơi gọi là London, đắm chìm trong tình yêu tại nơi gọi là Paris. Đi cùng anh đừng rời xa anh, người yêu chờ che trong vòng tay của anh. Người yêu ơi, hãy cho anh yêu em, anh sẽ thủy chung với tình yêu ngát say. You are my angel. Bên gia đình, chúng tôi xin phép được trân trọng kính mời toàn thể các ông các bà sẽ cùng tự nhiên an tọa tại những hàng bàn hàng ghế mà ban tổ chức đã sắp xếp sẵn cho toàn thể quý vị. Chính vì vậy mà giờ phút này ban tổ chức chúng tôi xin được trân trọng giới thiệu diễn diện của trưởng đoàn đại diện gia đình họ nhà gái cùng bác trưởng đoàn đại diện gia đình họ nhà trai. Cho phép ban tổ chức xin được trân trọng kính mời hai bác sẽ cùng tự nhiên di chuyển ra phía sân khấu danh dự ngày hôm nay để cùng nhau chung tay xây dựng buổi lễ vô quy cho con dâu và chú rể được thành công. Kính thưa toàn thể quý vị và khách quý, và hiện nay trên sân khấu lúc này đã là bốn nhân vật vô cùng quan trọng trong buổi lễ vô quy ngày hôm nay: con dâu Thu Thủy, chú rể Đình Huy và sự hiện diện của hai bác là đại diện hai bên gia đình. Kính thưa toàn thể quý vị quan khách quý thân mến, tình yêu từ ngàn đời xưa đến nay luôn là một câu chuyện với vô vàn những diễn biến đầy cảm xúc. Tuy nhiên, khi bước vào cuộc yêu, khi đôi trái tim đã hòa cùng một nhịp, thì các đôi nhân lương luôn muốn gắn kết với nhau bằng một mái ấm gia đình. Và đôi bạn trẻ của chúng tôi ngày hôm nay, Thu Thủy và Đình Huy, họ cũng không nằm ngoài quy luật ấy. Sau một thời gian dài tìm hiểu và yêu nhau, được sự đồng ý và nhất trí của chính quyền địa phương và hai bên gia đình, ngày hôm nay đã có một đám cưới như mơ được diễn ra. Và tất cả quý vị được mời về đây để tham dự buổi lễ vô quy ấy. Và quý vị thân mến, không phải để quý vị phải chờ đợi lâu hơn nữa, ngay sau phút này, ban tổ chức xin được trân trọng tuyên bố buổi lễ vô quy của cô dâu Thu Thủy, sánh duyên cùng chú rể Đình Huy xin chính thức được bắt đầu. Chào một tay thật lớn thưa quý vị. Tôi được chính thức bắt đầu. Và lời nói đầu tiên thì cho phép ban tổ chức chúng tôi xin được trịnh trọng kính mời tới đại diện gia đình họ nhà trai sẽ có đôi câu phát biểu và chính thức được sinh dâu trước toàn thể quan viên bốn họ. Xin được trân trọng kính mời bác ạ. Vâng, và được sự ủy quyền của đại gia đình họ nhà trai chúng tôi, hôm nay tôi là chú ruột của cháu Huy, là người đại diện trong đoàn nhà trai chúng tôi đến đây hôm nay. Lời đầu tiên chúng tôi xin được thay mặt gia đình xin được cảm ơn toàn thể các cụ, các ông bà, cô dì, chú bác và các quan viên hai họ, gia đình họ nhà gái và họ nhà trai đã rất nhiệt tình đón tiếp, rất lòng làm. Vậy thay mặt gia đình nhà trai chúng tôi xin được cảm ơn đến toàn thể các cụ, các ông bà, cô dì, chú bác và các quan viên hai họ đã đến cùng chúc vui và chúc hạnh phúc cho đôi bạn trẻ, cùng chúc hạnh phúc cho hai gia đình nhà trai và nhà gái chúng tôi. Vâng, chúng tôi xin được cảm ơn. Cảm ơn đại diện gia đình họ nhà trai đã chính thức có lời nói và thông báo giờ giấc để chính thức được sinh dâu. Và giờ phút này cho phép ban tổ chức xin được trân trọng kính mời đại diện gia đình họ nhà gái có đôi câu để đỡ lời. Trân trọng kính thay mặt cho họ nhà gái, mình cảm ơn họ nhà trai và toàn thể mọi người đã đến chúc phúc cho các cháu, và tôi xin thành cảm ơn.
Vâng ạ, à, và lời nói vô cùng ngắn gọn bởi vì chúng ta sắp đến giờ để được đưa cô dâu Thu Thủy chính thức quay lại bên nhau, bắt chặt tay nhau, kết tình thông gia kể từ ngày hôm nay ạ. Vâng ạ, thì ngày hôm nay người con gái Thu Thủy đã được chính thức lên xe hoa và được sự chứng kiến của người mẹ đã nuôi nấng biết bao nhiêu năm trời. Và món quà này là mẹ dành tặng cho hai con để mong muốn hai con sẽ được xây dựng bến bờ tương lai mới. Một chút vốn liếng để cho cô dâu và chú rể của chúng tôi có cuộc sống hôn nhân thật tươi mới sau này, đúng không ạ? Và bên cạnh chú rể là người em trai vô cùng tuyệt vời của cô dâu Thu Thủy ngày hôm nay. Và đại gia đình họ nhà gái chúng tôi đã đông đủ rồi. Xin mời quý vị món quà vô giá mà người mẹ đã trao tặng cho chàng rể của mình. Thêm một chút lắng nghe tim của anh này, nắm đôi tay của anh này, hãy theo anh đi khắp thế gian. Đón bình minh mùa xuân tại nơi gọi là Japan, ngắm hoàng hôn mùa đông tại nơi gọi là London, đắm chìm trong tình yêu tại nơi gọi là Paris. Đi cùng anh đừng rời xa anh, người yêu chờ che trong vòng tay của anh. Người yêu ơi, hãy cho anh yêu em, anh sẽ thủy chung với tình yêu ngát say. You are my angel, my angel. You are anh sẽ phóng xe đi thật nhanh, mua tặng em một nhành hoa xinh. Yeah, yeah. Người yêu ơi, hãy cho anh bên em, anh sẽ chờ che trong vòng tay của anh. Người yêu ơi, hãy cho anh yêu em, anh sẽ thủy chung với tình yêu chờ say. Yeah.